Nhất Duy và Lâm Mộc Lan. xin kính chào quý vị khán giả để theo dõi kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh. Và sau đây là câu chuyện Nhân Tình Trả Oán. Lại là câu chuyện về tình yêu nữa hả? Đây là câu chuyện cũng là một phần duyên âm nữa. Nhưng mà câu chuyện trước của mình á thì là nó thiên về hướng có sự hơi bạo lực chút xíu. Và thứ hai nữa là nó có một cái gọi là tội lỗi chút xíu về cái chuyện ân đền oán trả. Còn câu chuyện hôm nay của chúng ta thì nó cũng là về duyên âm, nhưng mà nó cũng xuất phát từ tình yêu thật sự về hai phía chứ không phải là chỉ một phía không. Em nghe tới đây thôi là em đã muốn kể cho mọi người nghe rồi, nên là nhường cho em lần này nha. Rồi, ok. Mời mọi người cùng lắng nghe. Thành là một người đàn ông phải nói là thành công. Anh là một bác sĩ nội khoa tại một bệnh viện công của thành phố Zurich. Đó cũng là niềm hãnh diện của mẹ Thành. Anh qua Mỹ theo tị nạn với mẹ vì bố Thành đã mất trong trại cải tạo. Nhà chỉ còn có hai mẹ con. Thành lại là con một. Anh chịu ảnh hưởng của bố. Thành dáng người cao lớn, đi đứng nói năng điềm đạm, từ tốn. Nói chung là anh là một người lý tưởng của các cô gái, là mẫu người đàn ông mà thời đại. Khi Thành bắt đầu kiếm ra tiền thì mẹ muốn kiếm cho anh một người vợ phải đúng theo ý của bà và lại xứng với anh nữa. Người đó tên là Tiên. Tiên là một người rất là xinh đẹp, vừa đẹp nết mà lại đẹp người luôn. Chăm sóc mẹ Thành như là mẹ ruột và làm cho gia đình nhỏ bé của anh sống động và đầm ấm hơn. Đầu năm nay, khi Tiên có triệu chứng mang thai thì cả nhà quyết định dọn ra nhà lớn ở. Sau cùng thì họ tìm ra một căn nhà vừa ý ở Snow Hill. Căn nhà tọa lạc ở trên đồi, nhưng mà phải lái xe đi mấy con đường ngoằn nghèo mới tới. Ở đó có thể nhìn cả thành phố phía dưới. Gần nhà thành phố là nhà thương của Thành làm việc, nhưng lại có sự yên tĩnh và riêng tư, không khí lại trong lành nữa. Dọn nhà chỉ có mẹ Thành là cằn nhằn. Bà cụ nói là nhà rộng quá, ở phí. Tiền nhà trả góp thì lại cao. Rồi cái số nhà, cái số xui xẻo, anh có biết đó là số mấy không? Không. Số mấy em? Đó là số 666. Tại sao 66 là xui xẻo? Nghe đâu là số đó tượng trưng cho ma quỷ hay gì á. Vậy đó hả? Không biết là có thật hay không, nhưng mà từ hôm dọn về nhà tới giờ thì bà cụ ít khi đi đâu, bệnh hoạn luôn. Kể cả Thành là bác sĩ nhưng cũng phải chịu thua bệnh già của mẹ. Một buổi tối ở ca trực tại bệnh viện, Thành được cô y tá kêu đến phòng cấp cứu. Một bệnh nhân đã dùng lượng ma túy quá liều với rượu, sau đó lại ngất đi tại một câu lạc bộ gần đó. Đã quá quen với những trường hợp tương tự, anh thản nhiên bảo y tá lo dụng cụ để thử máu, đo mạch nè, rồi cấp cứu để cứu người. Vừa lướt qua khuôn mặt của người bệnh, anh sửng sốt giật mình. Cũng may là anh quay mặt đi kịp để giấu vẻ bối rối, không thôi là mấy cô y tá trông thấy rồi đó. Tay của anh thì hơi run và tim anh đập mạnh. Người con gái nằm kia anh vừa nhận ra, đó chính là Ngọc, người tình cũ của mình. Bao nhiêu năm nay không gặp mặt cô, anh nghĩ đã quên rồi, nhưng mà tình cảm đó chỉ là tạm thời chôn giấu đi thôi. Nay lại tự nhiên bừng tỉnh sống dậy. Thành không ngờ gặp lại được Ngọc trong một hoàn cảnh như vậy. Không hiểu tại sao anh lại cảm thấy mình vô cùng có lỗi. Khi xưa hai người hẹn hò, chưa hứa hẹn gì với nhau hết, nhưng tình cảm hai người phải nói là gắn bó. Đột nhiên Thành bỏ đi vượt biên, không một lời từ giã, rồi anh mất liên lạc với Ngọc luôn. Đang suy nghĩ lan man thì có điện thoại báo bệnh nhân phòng số 44 đã tỉnh lại. Thành hồi hộp trở lại phòng 44. Ngọc nằm đó, đầu gối cao nhìn ra phía cửa. Thành thấy cô vẫn đẹp như ngày nào, đôi mắt sâu thẳm của cô như biết nói. Anh dừng chân ở cửa phòng ngần ngại, không biết Ngọc có còn nhớ anh hay không. Ngọc yếu ớt kêu: Phải anh Thành đó không? Ngọc nè. Thành lại gần nắm tay Ngọc. Em khỏe chưa? Không ngờ mình lại gặp nhau ở đây. Ngọc vừa ngượng ngùng vừa mừng và kể cho Thành nghe những chuyện xảy ra với cô hơn 10 năm nay. Cô không có thân nhân ở đây, ba má cô vẫn còn ở Việt Nam. Hai đứa em hiện đang ở bên Đức. Cô lấy chồng cách đây 2 năm. Chồng cô là một thương gia người Mỹ.
Cuộc hôn nhân không kéo dài lâu. Chồng cô đã bị tử nạn trên máy bay vào 2 tháng trước. Vì cô đơn, cô đâm ra rượu chè để mà quên. Ai ngờ đó cũng là nguyên nhân làm cho cô bị sảy thai. Mất chồng rồi mất cả con. Nghẹn ngào kể lại. Ngọc gượng cười. Gặp lại anh, em mừng lắm. Anh thì sao rồi? Anh đã lập gia đình chưa? Không hiểu sao, Thành nhìn cặp mắt long lanh của Ngọc, nhìn khuôn mặt đã bắt đầu hồng hào hơn một chút. Anh tự dưng không muốn thấy buồn nữa. Anh nói dối. Chưa, anh vẫn ở với mẹ của anh thôi. Có phải không? Nhưng mà em không tin. Nói như vậy, nhưng ánh mắt Ngọc vẫn ngập đầy niềm vui. Sau đó là những buổi tối gặp mặt thơ mộng. Và cũng kể từ đó, Thành bắt đầu nói dối nhiều hơn nữa. Anh nói dối cùng một lúc với cả 2 người đàn bà của mình. Một buổi ăn tối lãng mạn được Ngọc chuẩn bị cả buổi chiều. Cô cố gắng tập nấu những món mà Thành thích. Dưới ánh nến lung linh, khuôn mặt Ngọc đã tăng thêm vẻ mờ ảo. Đang ăn thì điện thoại cầm tay của Thành reo lên phá đám. Nghĩ là nhà thương gọi, Ngọc gắt. Kệ nó đi anh, ăn đi đã. Thành với tay vô trong áo vest treo ở thành ghế, rồi lôi điện thoại ra miễn cưỡng nói. Để anh coi có chuyện gì đã. Anh không sao đâu, em ăn đi. Alo, hả? Dạ à? Anh về liền, chờ anh nha. Nhìn mặt Thành biến sắc, Ngọc đoán là có chuyện gì quan trọng. Cô hỏi. Bộ nhà thương gọi anh hả? Thành cầm lấy ly rượu uống vội, xô ghế đứng lên. Anh xoay người vướng phải chân bàn, khiến người nghiêng qua một bên. Trái với thái độ từ tốn hàng ngày, anh luống cuống. Anh phải đi ngay. Lát nữa anh sẽ gọi cho em. Nói xong, không đợi Ngọc trả lời, Thành bước nhanh vô nhà tắm rửa mặt. Ngọc nhìn cái điện thoại của Thành để trên bàn, trí tò mò nổi lên. Cô thắc mắc, không biết là ai mà quan trọng vậy. Cô ngần ngừ vài giây, cầm điện thoại lên bấm số kêu ngược lại. Đầu dây bên kia, một giọng nói ngọt ngào của một người đàn bà trả lời. Hello. Ngọc cắn môi. Cô hỏi dội. Dạ, có phải nhà anh Thành đó không ạ? Phải, tôi là vợ của anh ấy. Cô kiếm anh Thành có chuyện gì không? Dạ không, xin lỗi bà, đợi khi khác tôi sẽ gọi lại sau. Khi Thành ở trong phòng tắm bước ra để mà lấy áo vest để mặc lên người, thì đã thấy Ngọc nước mắt lưng tròng ngồi chết lặng ở bàn ăn. Thành liền lại hỏi. Sao vậy em? Bộ em giận anh hả? Tối nay anh không ăn thì mai anh ăn thôi, anh sẽ ráng ăn cho hết mà. Ngọc nhìn Thành, cô nói nhỏ. Tại sao anh có vợ rồi mà lại giấu em? Thành ngập ngừng im lặng hồi lâu, quay lưng đi lẩn tránh ánh mắt soi mói của Ngọc. Anh nhìn ra ngoài cửa sổ, trời đang mưa to. Anh xin lỗi em. Vì thật sự thì anh thương em quá, nên anh không muốn em buồn. Nếu em đã biết được rồi thì anh cũng đỡ khó xử hơn. Ngọc ngắt lời Thành và nói lớn hơn. Anh có biết là em không thể xa anh được. Anh nói đi, anh ở với em hay là anh về ở với vợ anh? Dĩ nhiên là bây giờ anh sẽ chọn em rồi. Nhưng mà hôm nay vợ anh sắp sanh nữa. Để anh về rồi anh sẽ nói chuyện với em sau được không? Ngọc bật khóc lớn. Cô nói nếu anh về thì sẽ không bao giờ trở lại với cô nữa. Ngọc không biết nói sao. Trong lòng của Thành bây giờ đang nóng như lửa đốt. Thành để mặc Ngọc vật vã. Anh đi ra xe như chạy trốn. Lái xe ra khỏi nhà Ngọc, lòng Thành vẫn thấp thỏm không yên. Linh tính cho biết rằng sẽ có chuyện không hay xảy ra. Trời mưa như trút từng cơn nước đập vào kính xe. Cây gạt nước quay qua, quay lại vẫn không gạt rõ tầm nhìn cho người lái. Chiếc xe quay qua đi xém tông vô bờ lề bên kia đường. Thành vội vã đầu xe vô lề, tắt máy xe, nhìn ra ngoài. Đường chung quanh không một bóng xe. Khúc rẽ này vắng vẻ. Nhìn xuống đường, Thành giật thót mình khi thấy một xác người trắng toát nằm đó không xa. Thành lấy hết can đảm, mở cửa xe, mặc cho trời đang mưa, chạy ra nhìn cho kỹ. Đưa tay vuốt nước mưa trên mặt. Anh vừa đi lại gần cái xác, vừa hy vọng người đó còn sống. Đó là một cô gái, mái tóc dài che phủ hết mặt cô. Cô mặc áo ngủ mỏng manh màu trắng, chân không mang giày. Thành dán mái tóc cô gái. Anh tính đưa tay sờ mũi xem chừng. Một hình ảnh khủng khiếp đập vào mắt anh. Người con gái đó không ai xa lạ, đó chính là Ngọc. Trong kinh nghiệm bác sĩ của Thành, đây có lẽ là một cái xác ghê rợn nhất mà anh từng gặp. Mắt Ngọc trợn trừng, đôi mắt đẹp, sâu thẳm, nhìn Thành âu yếm tình tứ.
nay không còn sức sống, trắng dã. Máu từ trong miệng của Ngọc ứa ra, nhỏ xuống chiếc áo trắng sũng nước mưa. Đôi môi đỏ mọng xinh tươi của cô giờ đây đã trở thành màu tím thẫm. Mặt cô trắng như là tờ giấy. Hiển nhiên là cô đã chết, và người lái xe đụng cô là Thành. Nghĩ tới đây, Thành bung dội cái xác xuống, chạy mau là chiếc xe Yoyo của mình. Anh phải chạy cho xa, càng nhanh càng tốt. Một tay Thành run rẩy, vẫn chặt chìa khóa để nổ máy xe. Tay kia sập cửa lại. Thành chạy xe trên đường vắng, chạy không định hướng, đầu óc còn lởn nhởn hình ảnh rê rợn của Ngọc. Thành lẩm bẩm: Anh đã giết em. Anh không muốn như vậy đâu. Tha lỗi cho anh. Tha lỗi cho anh nha Ngọc. Nhìn vô đồng hồ tay, thấy đã gần 2 giờ sáng. Thành giật mình, nhìn ra ngoài xe. Mưa đã tạnh, bóng đêm im lặng trong khu rừng vắng. Thành hơi nhăn mặt khi thấy đầu và tay đau nhói. Thành thử nổ máy xe. Chiếc Volvo cứng cáp lúc này là một vị cứu tinh cho anh. Máy vẫn nổ. Anh thử dê xe lại để lấy trớn. Chiếc xe hơi bị khựng lại, như bị chắn bởi vật gì. Chắc chắn là một cành cây to. Thôi mặc kệ, Thành phải đi ra khỏi chỗ này. Anh rú ga cho xe chồm lên ra sau. Hình như có một tiếng vọng xa xôi, một tiếng thét thê thảm đâu đó. Thành giật mình, nhìn lên kính chiếu hậu. Một con quạ đen giục đập cánh bay lên tầng cây, mờ mờ. Nhìn sang ghế xe bên cạnh, Thành thấy Ngọc máu chảy liên tục từ 2 con mắt, hốc má. Bỗng tay anh lại rung lên. Khác Ngọc ngày thường của anh lắm. Ngọc hôm nay không có bóng hay tay, mắt thì chuyển sang màu xanh, cái lưỡi đỏ ngòm như máu. Ngọc nở nụ cười đầy ma mị cảnh báo anh: vợ và con của anh sẽ theo tôi, mãi mãi theo tôi. Em lại ngặt nữa rồi. Không sao, không sao. Nghe Lan cười cái là tự nhiên cái Duy cảm thấy rợn da gà quá. Không, vẫn là Lan của anh đây mà. Nhưng mà khi mà em nghe qua cái câu chuyện này thì em lại thấy là lỗi về người nhân vật Tinh Thành rất là nhiều nha. Tại sao lại không chân thật trong tình yêu như vậy mới dẫn đến cái kết quả như ngày hôm nay? Đúng rồi. Với lại thật sự là đàn ông chúng ta nên có một cái sự quyết đoán trong tình cảm. Thí dụ như đã là thương một người, đã có vợ con rồi thì không thể nào mình thương thêm người khác được. Vì như vậy thì sẽ làm khổ cả 2 người phụ nữ chứ không phải chỉ riêng một người. Cho nên câu chuyện này cũng là giống như là một bài học khuyên cho cánh đàn ông chúng ta. Cho dù thật sự là giả sử như câu chuyện này đi, thì Thành gặp lại người cũ của mình, nhưng mà cách hay nhất để mà đối xử tốt với cả hai là hãy xem cô ấy như là một người bạn. Và có thể mình sẽ giúp đỡ cô ấy, có thể giúp cho Ngọc kiếm được một người khác hay một người nào đó phù hợp hơn để mà cô ấy tiến tới hôn nhân được hạnh phúc hơn, so với cách sống của Thành là bắt cá hai tay. Như vậy sẽ không tốt. Và câu chuyện ngày hôm nay mong sẽ là một bài học thật là thú vị để cho mọi người và giảm bớt căng thẳng trong công việc. Câu chuyện Căng thẳng hơn chứ giảm bớt. Nhưng mà thật sự là đúng là để chúng ta sẽ có những câu chuyện lý thú để mà giải trí. Và thứ hai là sự chiêm nghiệm để mà coi cách sống mình như thế nào cho phù hợp hơn. Đúng rồi. Đúng rồi. Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại chương trình kể chuyện tâm linh của ngày hôm nay. Các bạn đừng quên nhấn subscribe và luôn theo dõi kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh để không bỏ qua những câu chuyện cực kỳ thú vị nha. Và sau đây Nhất Duy Và Lâm Mộc Lan xin kính chào quý vị khán giả và xin hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. Tạm biệt.